Chào mừng quý vị khán giả đã đến với chương trình Thế giới hôm nay ngày 10 tháng 12 với các tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Những phát biểu trong vài ngày qua của Tổng thống Nga Vladimir Putin liên tục thu hút sự chú ý của truyền thông. Ngày 9 tháng 12, Tổng thống Putin tiếp tục đưa ra những bình luận đáng chú ý. Trong đó, nhà lãnh đạo Nga cáo buộc phương Tây đang muốn biến Ukraine thành thuộc địa. Trong khi đó, Tổng thống Putin cho biết cảm thấy rất thất vọng trước phát biểu gần đây của cựu Thủ tướng Đức Angela Merkel. Đồng thời, ông chủ điện Kremlin còn nói rằng Nga có khả năng sẽ suy xét loại học thuyết hạt nhân để đề phòng bị tấn công phủ đầu. Ở diễn biến khác, Ukraine tuyên bố có thể dùng vũ khí Mỹ để tấn công bán đảo Crimea. Mối quan hệ Iran và các quốc gia phương Tây tiếp tục căng thẳng. Mới đây, Iran chỉ trích phương Tây đang làm tình hình ở Ukraine thêm tồi tệ khi vận chuyển vũ khí không kiểm soát tới quốc gia này. Cùng lúc đó, Mỹ cảnh báo quan hệ đối tác quốc phòng Nga-Iran, gọi đây là mối đe dọa đối với Ukraine và thế giới. Các thông tin đáng chú ý khác trên thế giới, Mỹ nỗ lực giải quyết tình trạng tàu chở dầu không thể rời khỏi Thổ Nhĩ Kỳ. Australia có nữ giám đốc cơ quan mật vụ quốc gia đầu tiên trong lịch sử. Các quan chức dân cử ở Quebec chấm dứt lời tuyên thệ với vua Jacques đệ Tam. Nga kết án chính trị gia đối lập Yulia Yashin 8,5 năm tù vì tuyên truyền tin giả. Ở Pakistan, sương mù dày đặc khiến hoạt động giao thông tại thành phố Lahore của Pakistan tê liệt. Chiêm ngưỡng hoạt cảnh nổi về Chúa Hải Đồng giữa đầm phá ở thành phố Venice của Italy. Đến Ai Cập, gặp gỡ người đàn ông gắn bó với nghề tân trang những quả bóng đá trong 50 năm. Đừng rời mắt khỏi chương trình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang trở lại chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, vài ngày qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có các bài phát biểu gây chú ý và mới đây nhất, nhà lãnh đạo Nga tiếp tục đưa ra bình luận mới về xung đột Ukraine, mối quan hệ với phương Tây và vấn đề hạt nhân. Cụ thể, Tổng thống Putin cáo buộc phương Tây đang muốn biến Ukraine thành thuộc địa và dùng người dân nước này làm bia đỡ đạn trong cuộc đối đầu với Nga. Phát biểu trực tuyến tại cuộc họp giữa chỉ huy quân sự của các nước thành viên Tổ chức Hợp tác Thương mại SCO và Cộng đồng các quốc gia độc lập SNG, Tổng thống Putin nói, nhiều năm qua, phương Tây đã khai thác thô bạo đến mức khiến nguồn tài nguyên của Ukraine cạn kiệt, đồng thời ủng hộ các tội ác ở Donbass. Trên thực tế, họ đang biến đất nước Ukraine thành thuộc địa, dùng người dân như một lý do để tiếp tục gửi vũ khí cho chính quyền Kiev. Đồng thời, họ còn điều lính đánh thuê tới đó, đẩy những người này vào con đường không thể trở về. Theo nhà lãnh đạo Nga, những điều nêu trên là một minh chứng cho thấy phương Tây đang cố duy trì thế thống trị trên trường quốc tế. Tôi tin rằng bản chất và quy mô của các mối đe dọa hiện nay đã đặt ra các yêu cầu lớn hơn trong việc tăng cường tương tác, phối hợp giữa các quốc gia nhằm tạo ra một hệ thống an ninh, hợp tác linh hoạt và ổn định hơn, dựa trên luật pháp quốc tế và tôn trọng lợi ích chung. Tổng thống Putin nhấn mạnh, hiện Ukraine và Mỹ chưa bình luận về phát biểu của Tổng thống Nga. Trong khi đó, tại cuộc họp báo tại thủ đô Minsk của Kyrgyzstan, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhắc đến cựu Thủ tướng Đức Angela Merkel. Cụ thể, nhà lãnh đạo Nga cho biết ông cảm thấy thất vọng trước những bình luận gần đây của bà Merkel liên quan đến các thỏa thuận Minsk, một thỏa thuận hòa bình không còn tồn tại ở Ukraine, khi bà thừa nhận đó là mẹo để cho Ukraine có thêm thời gian xây dựng lực lượng. Ông Putin cho biết, trong cuộc họp báo hôm 9 tháng 12, rằng ông bị sốc khi nghe lời thú nhận như vậy đến từ cựu lãnh đạo Đức. Ông nói, tôi còn nghĩ rằng các đối tác của Nga tại Đức đã đối xử với chúng tôi bằng sự chân thành. Nhà lãnh đạo Nga cho rằng phát biểu của bà Merkel một lần nữa chứng minh rằng Nga phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine là quyết định đúng đắn. Ông Putin nói, hóa ra không ai có ý định thực hiện bất kỳ phần nào của thỏa thuận Minsk. Đồng thời, ông Putin cũng nhắc lại rằng cựu Tổng thống Ukraine, ông Piotr Poroshenko, gần đây cũng thừa nhận rằng không có ý định tuân thủ các tài liệu Minsk mà ông đã ký vào năm 2014 và 2015. Ông nói thêm, tôi nghĩ rằng những người tham gia vào thỏa thuận này ít nhất cũng trung thực,
Nhưng không, hóa ra họ cũng đang nói dối chúng tôi và chỉ muốn bơm vũ khí cho Ukraine và đã chuẩn bị sẵn sàng cho cuộc xung đột quân sự. Ông Putin cho biết việc thừa nhận của bà Merkel đặt ra một câu hỏi quan trọng về lòng tin. Ông nói, lòng tin của Nga đối với phương Tây đã gần như bằng không. Sau những tuyên bố như vậy, làm sao chúng tôi có thể tiếp tục thương lượng? Theo RT, bình luận của ông Putin được đưa ra sau cuộc phỏng vấn của cựu Thủ tướng Anh Angela Merkel với tờ báo Digest hôm thứ Tư tuần này. Trong đó, bà cho biết mục đích thực sự của các thỏa thuận Minsk 2014-2015 là trì hoãn thời gian và cho phép Kiev xây dựng tiềm lực quân sự để chuẩn bị đối đầu với Nga trong tương lai. Trong suốt khoảng thời gian cầm quyền của cựu Thủ tướng Đức Angela Merkel, bà nổi tiếng được biết đến là một người có chính sách mềm dẻo với Nga và có tình bạn khá gắn kết với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Cũng tại thủ đô Minsk của Kyrgyzstan, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã lần thứ hai trong tuần này đưa ra khả năng rằng Moscow có thể chính thức thay đổi học thuyết hạt nhân hiện tại để đề phòng bị đối thủ tấn công hạt nhân phủ đầu. Thông tin được CNN đăng tải. Theo CNN, Tổng thống Putin cho biết rằng chính sách của Mỹ khi tấn công hạt nhân là để phá hủy vũ khí đối thủ trước tiên. Ông nói, trong các tài liệu của Mỹ đã viết rõ ràng rằng họ sẽ tấn công phủ đầu trước để phòng ngừa. Chúng tôi thì khác. Chúng tôi đã vạch ra rằng Nga chỉ tấn công hạt nhân nhằm để trả đũa. Ông mô tả cuộc tấn công hạt nhân phủ đầu kiểu Mỹ sẽ tước đoạt các hệ thống kiểm soát của quân đối thủ và thậm chí còn không có cơ hội để trả đũa. Ông nói rằng điều này sẽ khiến Nga suy nghĩ lại. Hôm 7 tháng 12 vừa qua, ông Putin đã nói rằng xung đột ở Ukraine sẽ tiếp tục diễn ra trong khoảng thời gian dài. Đồng thời, ông cũng cảnh báo về mối đe dọa xung đột hạt nhân đang ngày càng tăng. Những bình luận của ông Putin được đưa ra khi xung đột Ukraine đã bước vào mùa đông, với việc Nga và Ukraine đang tiếp tục giao tranh gay gắt ở miền Đông và miền Nam. Tiếp tục những tin tức đáng chú ý về xung đột Nga-Ukraine. Thưa quý vị, bán đảo Crimea từng là một phần lãnh thổ của Ukraine trước khi được Nga tuyên bố sáp nhập vào năm 2014 sau một cuộc trưng cầu dân Ý. Khi Ukraine phát động chiến dịch giải phóng những vùng lãnh thổ đã mất, nhiều người tin rằng nước này có ý định sẽ lấy lại bán đảo Crimea. Mới đây, Kiev đã chính thức nói rõ về thông tin này. Trong cuộc phỏng vấn với tờ Wall Street Journal, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba nói quốc tế công nhận rằng công nhận bán đảo Crimea là một phần của Ukraine. Theo nhà ngoại giao, mặc dù Kiev đã cam kết với Washington rằng họ sẽ kiềm chế không tấn công lãnh thổ Nga, nhưng lời hứa này không có hiệu lực đối với Crimea. Chúng tôi sẽ lấy lại tất cả vùng đất của mình, trong đó gồm bán đảo Crimea, bằng các biện pháp quân sự và ngoại giao, Ngoại trưởng Kuleba nhấn mạnh. Ngoài ra, nhà ngoại giao hàng đầu của Ukraine còn cáo buộc Moscow ngó lơ các cuộc đàm phán hòa bình và đang chuẩn bị cho những đợt tấn công mới. Trong khi đó, các quan chức Nga từng nhiều lần tuyên bố rằng họ sẵn sàng nối lại tiến trình đàm phán với Ukraine, mà không có điều kiện tiên quyết nào, chỉ cần chính quyền Kiev thể hiện sự thiện chí. Gần đây nhất, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã bác bỏ cáo buộc cho rằng Moscow muốn đàm phán với Ukraine là nhằm tạo thêm thời gian cho việc tăng cường quân sự. Ông Lavrov nhấn mạnh, đây là lời nói dối trắng trợn. Thưa quý vị, bao lâu nay, mối quan hệ giữa phương Tây và Iran đã cơm không lành, canh chẳng ngọt vì vấn đề hạt nhân, thậm chí ngày càng tồi tệ khi có thông tin cho rằng Tehran cung cấp vũ khí cho Moscow để phục vụ cuộc xung đột ở Ukraine. Mặc dù Iran đã lên tiếng phủ nhận nghi vấn này, nhưng phương Tây vẫn chưa ngừng chĩa mũi dùi dư luận về phía quốc gia Trung Đông. Mới đây, Tehran đã có động thái đáp trả. Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Phần Lan Pekka Haavisto đã chỉ trích phương Tây đang viện trợ vũ khí cho chính quyền Kiev không kiểm soát, khiến tình hình ở Ukraine thêm phức tạp. Ngoài ra, Ngoại trưởng Amirabdollahian còn nhấn mạnh rằng Tehran phản đối tất cả các cuộc chiến tranh trên thế giới, trong đó bao gồm cuộc xung đột Ukraine. Trong những tháng gần đây, Kiev và phương Tây đã nhiều lần cáo buộc Iran cung cấp cho Nga máy bay không người lái và tên lửa. Ở phía ngược lại, Tehran khẳng định nước này không tham gia vào bất kỳ hành động thù địch nào, dù là ở hình thức nào. Trong khi đó, Điện Kremlin tuyên bố rằng tất cả vũ khí mà quân đội Nga sử dụng trên chiến trường Ukraine đều từ kho dự trữ trong nước.
Trong khi đó, Mỹ vào cùng ngày đã lên tiếng cảnh báo về mối quan hệ đối tác quốc phòng giữa Nga và Iran, mô tả đây là thách thức đối với Ukraine, khu vực Trung Đông cũng như thế giới. Thông tin được CNN đăng tải. Trong cuộc họp báo hôm 9 tháng 12, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nói, Nga đang tìm cách tăng cường hợp tác quốc phòng với Iran, bao gồm lĩnh vực phát triển vũ khí và huấn luyện quân sự. Việc Moscow cung cấp cho Tehran các hỗ trợ kỹ thuật và quân sự ở mức chưa từng có đã biến mối quan hệ của họ thành mối quan hệ đối tác quốc phòng toàn diện. Theo ông Kirby, Washington cảm thấy rất lo ngại về mối quan hệ quốc phòng ngày càng sâu sắc và không ngừng phát triển giữa Moscow và Iran, đặc biệt là đối với kế hoạch thành lập dây chuyền sản xuất máy bay không người lái chung của hai nước này. Vị quan chức kêu gọi Iran nên ngừng ngay ý định này. Cũng trong cuộc họp báo, phát ngôn viên Kirby cũng thông báo lệnh trừng phạt mới áp đặt lên 3 thực thể có trụ sở tại Nga liên quan đến hoạt động mua và sử dụng UAV của Iran. Hiện Moscow và Tehran chưa đưa ra bình luận về các phát biểu mà Washington vừa đưa ra. Ngay sau khi Mỹ thông báo trừng phạt 3 thực thể Nga vì mua UAV của Iran, Australia cũng đưa ra động thái tương tự. Cụ thể, Ngoại trưởng Australia bà Penny Wong cho biết chính phủ nước này sẽ thực hiện các biện pháp trừng phạt một số cá nhân, tổ chức từ Nga và Iran do vi phạm nhân quyền. Trong tuyên bố đưa ra, Ngoại trưởng Wong cho biết Australia sẽ áp đặt lệnh trừng phạt đối với 13 cá nhân và 2 thực thể, trong đó bao gồm cảnh sát đạo đức Iran, lực lượng kháng chiến Bazi và 6 cá nhân liên quan đến cuộc đàn áp người biểu tình ở Iran trong suốt gần 3 tháng qua. Bên cạnh đó, Canberra cũng sẽ trừng phạt 7 người Nga có liên quan đến vụ ám sát cựu lãnh đạo phe đối lập Alexei Navalny. Trợ lý của Ngoại trưởng Wang, ông Tim Walz cho biết thêm, hành động cung cấp máy bay không người lái cho Nga để phục vụ trong xung đột ở Ukraine là bằng chứng cho thấy Iran đã phần nào liên quan đến việc gây bất ổn an ninh toàn cầu. Danh sách trừng phạt mới là lời cảnh báo cho những thực thể và cá nhân đứng sau hỗ trợ cho chính quyền Moscow chắc chắn sẽ đối mặt với hậu quả. Hồi tháng 10, chính phủ Australia cũng áp đặt các biện pháp trừng phạt tài chính và cấm đi lại đối với 28 Phật tử ly khai, bộ trưởng và quan chức cấp cao do Nga hậu thuẫn sau khi Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine. Kể từ khi nổ ra xung đột ở Đông Âu, Canberra đã trừng phạt hàng trăm cá nhân và tổ chức của Nga. Australia cũng đã cung cấp thiết bị quốc phòng và viện trợ nhân đạo cho Ukraine, đồng thời cấm xuất khẩu alumin, quặng nhôm và bauxite sang Nga. Thưa quý vị, kể từ năm sau, thêm 30 nhân viên của các cơ quan ngoại giao Nga sẽ rời khỏi Mỹ. Đây là thông tin đáng chú ý được Đại sứ Nga tại Washington đưa ra sau khi hai nước vừa thực hiện thành công một cuộc trao đổi tù nhân. Hôm 9 tháng 12, Đại sứ Nga tại Washington, ông Anatoly Antonov cho biết, vào ngày 1 tháng 1 năm 2023, 30 nhân viên ngoại giao của Nga làm việc ở Mỹ sẽ buộc phải trở về nước. Nguyên nhân là do bị hạn chế về thị thực. Bên cạnh đó, vị quan chức còn cho biết, tình hình an ninh đối với các cơ quan đại diện nước ngoài của Nga tại Mỹ vẫn còn nhiều bất ổn và căng thẳng. Theo ông Antonov, các nhân viên ngoại giao Nga vẫn tiếp tục nhận được lời đe dọa và cả những lời đề nghị hợp tác với các cơ quan tình báo nước khác. Hiện Mỹ chưa đưa ra bình luận về thông tin trên. Theo hãng thông tấn RIA của Nga, chính quyền Moscow sẵn sàng cấp thị thực và những tài liệu liên quan cho các nhà ngoại giao Mỹ làm việc tại Nga. Reuters cùng ngày cũng đưa tin, Bộ Ngoại giao Nga đã thông báo trừng phạt 200 công dân Canada như một đòn đáp trả tương xứng với động thái được chính quyền Ottawa đưa ra trước đó. Bộ Ngoại giao Nga đăng tải thông báo trên web hôm 9 tháng 12 nêu rõ, nhằm đối phó với các biện pháp trừng phạt mà Canada áp đặt, 200 công dân nước này sẽ bị từ chối nhập cảnh vào Nga. Kể từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra hồi tháng 2, Canada đã tuyên bố trừng phạt hàng nghìn cá nhân, tổ chức của Nga và Belarus. Gần đây nhất là 33 quan chức, cựu quan chức Nga và 6 thực thể khác vì liên quan đến những vi phạm nhân quyền có hệ thống đối với những cá nhân phản đối chiến sự tại Ukraine. Cũng trong ngày 9 tháng 12, Bộ Ngoại giao Nga còn triệu tập đại sứ Canada tại Moscow, Alison Leclerc, để làm rõ thông tin chính quyền Ottawa đang kích động tinh thần bài Nga. Cùng chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật khác. Mới đây, Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF Kristalina Georgieva
cho biết bà đã có một cuộc trao đổi hiệu quả với các đối tác Trung Quốc nhằm mục đích thúc đẩy Trung Quốc nhanh chóng xử lý các khoản nợ cho Zambia và Sri Lanka. Trong tuần này, bà Georgieva, Chủ tịch Ngân hàng Thế giới David Malpass cùng một số nhà lãnh đạo tài chính khác đã có cuộc họp trực tiếp với các quan chức của Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc, Bộ Tài chính Trung Quốc và Ngân hàng Exim và Ngân hàng Phát triển Trung Quốc tại tỉnh An Huy của nước này. Theo nữ giám đốc của IMF, các cuộc họp đã thảo luận về việc xử lý những khoản nợ do Bắc Kinh, Washington và nhóm G20 thiết lập vào cuối năm 2020, đồng thời tìm cách xóa nợ cho một số nước khác. Bà Georgieva nói, chúng tôi vẫn cần thảo luận lại về việc xử lý nợ của Cộng hòa Tata, đồng thời đẩy nhanh tiến độ và hoàn thiện các biện pháp xử lý nợ đã thống nhất cho Zambia và Sri Lanka. Một số nước cũng đang phải đối mặt với tình trạng nợ nần do điều kiện tài chính toàn cầu thắt chặt. Chúng tôi sẽ cố gắng giải quyết các trường hợp nợ riêng lẻ để ngăn chặn một cuộc khủng hoảng nợ toàn cầu có thể xảy ra. Chủ tịch Ngân hàng Thế giới ông Malpass khẳng định rằng những thay đổi trong quan điểm của Trung Quốc đối với việc xử lý nợ đóng vai trò rất quan trọng trong nỗ lực kiểm soát nợ của các quốc gia. Hôm 9 tháng 12, Nhà Trắng cho biết Washington đang liên lạc với Ankara để giải quyết những tranh chấp dẫn đến các tàu chở dầu của Mỹ chưa được thông quan ở Thổ Nhĩ Kỳ, thông tin được Reuters đăng tải. Thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre nói với các phóng viên rằng Nhà Trắng tin vấn đề có thể được giải quyết. Thư ký báo chí Nhà Trắng, bà Karine Jean-Pierre nói với các phóng viên rằng vấn đề có thể được giải quyết. Bà nói, chúng tôi đã liên lạc với Thổ Nhĩ Kỳ về việc mức giá trần chỉ áp dụng cho dầu của Nga và giá trần không bắt buộc phải kiểm tra bổ sung đối với các tàu đi qua vùng biển của Thổ Nhĩ Kỳ. Tình hình hiện tại là hầu hết tất cả các tàu chở dầu bị trì hoãn đều không xuất phát dầu từ Nga. Do đó, các tàu không đáng bị ảnh hưởng bởi giới hạn giá dầu. Phía Thổ Nhĩ Kỳ cho biết họ đang cố gắng giải quyết vấn đề nhanh chóng. Tình trạng nhiều tàu chở dầu bị trì hoãn ở Thổ Nhĩ Kỳ là do Ankara đã từ chối hủy bỏ quy tắc kiểm tra bảo hiểm mới mà bất chấp những áp lực từ phương Tây. Cơ quan vận chuyển Chibika tổng cộng có 28 tàu chở dầu đang xếp hàng chờ được thông quan rời khỏi eo biển Port Bruce và Dardanelles. Chính phủ Australia hôm 9 tháng 12 đã thông báo bổ nhiệm bà Kerry Hartland vào vị trí Giám đốc Cơ quan Mật vụ Quốc gia, đánh dấu lần đầu tiên trong lịch sử đất nước vị trí này được đảm nhiệm bởi một người phụ nữ. Thông cáo báo chí của chính phủ Australia nêu rõ, bà Kerry Hartland đã đảm nhiệm vị trí giám đốc của Cơ quan Mật vụ Australia ASIS kể từ ngày 20 tháng 2 năm 2023, sau khi vị quan chức đương nhiệm Paul Simon về hưu. Trước khi trở thành nữ giám đốc ASIS đầu tiên trong lịch sử Australia, bà Hartland từng là nhà báo, thư ký văn phòng chính phủ, cũng như giữ vị trí quan trọng trong bộ máy chính quyền đất nước. Nổi bật, bà đảm nhận vị trí Phó Tổng Giám đốc Cơ quan An ninh Nội địa Australia trong khoảng thời gian từ năm 2011 đến năm 2017. Kể từ đầu năm nay, bà là Giám đốc chương trình Cải tổ Văn hóa Nghị viện. Phát biểu sau khi được bổ nhiệm vào chức vụ mới, bà Hartland cho biết bản thân cảm thấy rất vinh dự khi công tác tình báo đang tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong việc đảm bảo an ninh, sự thịnh vượng và chủ quyền của Australia. Đặc biệt là trong bối cảnh thế giới chứng kiến nhiều biến động về mặt địa chính trị. Sau nhiều tuần thảo luận và tranh cãi về vấn đề có nên tiếp tục trung thành với chế độ quân chủ ở Vương quốc Anh hay không, hôm 9 tháng 12, chính quyền bang Quebec, Canada đã chính thức thông qua luật chấm dứt yêu cầu các quan chức dân cử tuyên thệ trước vua Jacques đệ Tam. Theo đó, các quan chức được bầu chọn sẽ chỉ tuyên thệ với người dân Quebec và tự do lựa chọn việc tuyên thệ với quân chủ nước Anh hoặc không. Theo Reuters, việc kêu gọi chấm dứt lời tuyên thệ đã diễn ra từ lâu. Sau sự ra đi của nữ hoàng Elizabeth đệ nhị, cộng với áp lực từ hai đảng chính trị Parti Québécois PQ và Quebec Solidarity luôn ủng hộ Quebec độc lập khỏi Canada, lời tuyên thệ đã trở thành một lựa chọn của các quan chức và không còn bắt buộc. Trên Twitter, lãnh đạo PQ, ông Paul Stepien Palomodon đã viết, đây là một khoảnh khắc tuyệt vời cho sự tự do của Quebec và sẽ là bước tiến để Quebec không còn liên quan đến chế độ quân chủ ở Anh Quốc. Tuần trước, ba nhà lập pháp được bầu của PQ đã không thể vào cơ quan lập pháp quốc gia sau khi từ chối tuyên thệ với vua Jacques đệ Tam.
Trong khi đó, vua Charles cùng với vợ là Vương phi Camilla ngày 9 tháng 12 đã có một chuyến thăm đến sân của câu lạc bộ bóng đá Wrexham ở xứ Wales và gặp gỡ chủ sở hữu đội bóng Ryan Reynolds và Rob McElhenney, cũng là những diễn viên Hollywood nổi tiếng. Dưới ánh nắng chói chang, vua Charles đã trò chuyện với hai đồng sở hữu câu lạc bộ Wrexham về kế hoạch giúp đội bóng đang thi đấu tại giải hạng 5 National League thuộc hệ thống giải bóng đá Anh vươn lên tầm cao mới. Jenner, diễn viên nổi tiếng được biết đến qua bộ phim Deadpool, trong khi Mark Elhenney là ngôi sao của bộ phim sitcom It's Always Sunny in Philadelphia. Họ đã mua lại Wrexham vào năm ngoái với giấc mơ đưa câu lạc bộ trở thành đội bóng hàng đầu xứ sở sương mù. Nói với các phóng viên sau cuộc gặp với vua Charles, Reynolds mô tả chuyến thăm của vị quân chủ Hoàng gia Anh là động lực mạnh mẽ giúp câu lạc bộ Wrexham nỗ lực đạt được tham vọng đó. Hiện Wrexham đứng vị trí thứ 2 trên bảng xếp hạng National League. Mục tiêu mùa này của họ là thăng hạng. Trong cùng ngày, một tòa án ở Nga đã ra phán quyết 8,5 năm tù đối với chính trị gia đối lập Ilya Yashin vì tội danh lan truyền thông tin giả về quân đội đất nước. Thông tin được Reuters đăng tải. Theo Reuters, chính trị gia Yulia Sayin bị kết án 8,5 năm tù tại tòa án quận Metchansky, Moscow hôm 9 tháng 12. Các công tố viên cho biết hồi tháng 4, bị cáo 39 tuổi đã đăng tải một video lên kênh YouTube. Trong đó, người này bình luận về các bằng chứng mà truyền thông phương Tây đưa ra, cho rằng lực lượng Nga có liên quan đến tội ác tại thị trấn Bucha, ngoại ô thủ đô Kiev của Ukraine. Động thái này đã vi phạm luật hình sự được ban hành gần đây, quy định các hành vi bêu xấu hình ảnh quân đội Nga là phạm pháp và việc lan truyền thông tin sai lệch về lực lượng vũ trang Nga có thể sẽ phải lãnh án tối đa là 15 năm tù. Đăng tải bài đăng trên Telegram, sau khi nhận về phán quyết, ông Isa tiếp tục thách thức chính quyền khi kêu gọi những người ủng hộ tiếp tục phản đối cuộc xung đột ở Ukraine. Yulia Sayin được biết là một nhà lãnh đạo đối lập nổi tiếng, từng công khai chỉ trích Tổng thống Vladimir Putin. Ông có khoảng thời gian giữ chức Chủ tịch Hội đồng Nhân dân quận Krasnoyarsk của Moscow trước khi bị cấm tái tranh cử. Reuters đưa tin, cũng trong ngày hôm qua ngày 9 tháng 12, một màn sương mù dày đặc đã bao phủ toàn bộ thành phố Lahore của Pakistan, khiến hoạt động giao thông từ đường bộ, đường sắt đến đường hàng không ở nơi đây đều bị gián đoạn do tầm nhìn giảm xuống thấp. Hình ảnh ghi lại cho thấy nhiều hành khách đang đứng đợi tại ga xe lửa của thành phố Lahore. Sau khi các quan chức đường sắt nói rằng các chuyến tàu hỏa không thể khởi hành đúng giờ vì sương mù dày đặc, lịch trình hàng không trên toàn tỉnh Punjab cũng bị gián đoạn, trong khi các con đường cao tốc được lệnh đóng cửa cho đến khi sương mù tan hết. Lý giải về tình trạng sương mù dày đặc, ông Yajid Bahir Ahmed, quan chức tại Cục Bảo vệ Môi trường tỉnh Punjab, nói là do ô nhiễm không khí. Theo vị quan chức, tình trạng ô nhiễm đã trở nên nghiêm trọng hơn từ tháng 10 khi nông dân đốt rơm rạ để chuẩn bị cho vụ mùa lúa mì tới. Đất nông nghiệp chiếm đến 70% diện tích tỉnh. Nếu lửa đều cháy trên toàn bộ 70% phần đất đó, hậu quả hiển nhiên rất tồi tệ. Thành phố Lahore, thủ phủ tỉnh Punjab, có dân số 11 triệu người, luôn nằm trong danh sách những thành phố ô nhiễm không khí nhất thế giới. Hôm 2 tháng 12, chỉ số chất lượng không khí AQI được đo tại Lahore đã vượt ngưỡng 400, cao gấp 4 lần so với mức an toàn đối với sức khỏe con người, có thể gây kích ứng và các vấn đề về phổi. Phần cuối của chương trình sẽ là những tin tức văn hóa nổi bật trên thế giới. Thưa quý vị, đất nước Italy được biết đến với hơn 97% số người dân theo Công giáo. Cùng với đó là Tòa Thánh Vatican nằm trong lòng thủ đô Roma. Đến thăm quốc gia này, du khách không chỉ có cơ hội tận mắt chứng kiến những kiến trúc cổ kính, mà còn có thể chiêm ngưỡng những tác phẩm độc đáo và mang những nét văn hóa đậm chất riêng. Hôm nay chúng tôi sẽ đưa quý vị tham quan một hoạt cảnh nổi về Chúa Hài Đồng lọt thỏm giữa một đầm phá ở thành phố Venice, duyên hải miền Bắc Italy. Hoạt cảnh làm bằng ván ép sơn, mô tả Chúa Hài Đồng, bên cạnh là Thánh Giêsu và Đức Mẹ được cố định bằng cọc gỗ. Tác phẩm này được tạo ra bởi Francesco Orazio, một người bán rau tại địa phương có niềm đam mê mãnh liệt với nghệ thuật. Người này chia sẻ rằng anh chọn vùng nước thoáng, gần đảo,
Bruzano để sáng tạo hoạt cảnh này là nhằm không muốn cản trở giao thông, nhưng cũng vừa thể hiện được tinh thần chào đón mùa lễ Thiên Chúa Giáng sinh, đánh dấu sự ra đời của Chúa Giêsu. Sau đây hãy cùng chúng tôi đến Ai Cập để gặp gỡ ông Mostafa Mahmoud Mostafa, người đàn ông đã gắn bó với nghề sửa những quả bóng đá trong 50 năm và câu chuyện về người thợ cần mẫn giúp những quả bóng có thể một lần nữa xuất hiện trên sân cỏ sẽ là lời chào tạm biệt của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm và theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Trong khung cảnh đã trở nên quen thuộc với người dân địa phương, ông Mostafa Mahmoud Mostafa, 68 tuổi, đang khéo léo khâu và thổi phồng những quả bóng đá bị hư. Cha tôi đã bắt đầu sự nghiệp với những quả bóng đá từ những năm 60-70 của thế kỷ trước. Tôi và cha tôi đã có thời gian làm việc cùng nhau để tạo ra những quả bóng. Sau đó tôi nối nghiệp của cha mình. Thế nhưng, khi những hàng nhập khẩu giá rẻ từ Trung Quốc ngày càng phổ biến ở Ai Cập, ông đã quyết định chuyển từ sản xuất bóng sang sửa chữa chúng. Trước đây, ông từng làm việc trong một số câu lạc bộ trong nước, nổi bật là đội bóng Al-Ahly hay Zamalek. Nhưng gần đây, do vấn đề về sức khỏe, ông đã quyết định xin nghỉ và mở một cửa hàng để giúp khách hàng sửa chữa những quả bóng của họ. Nhiều người đã tìm đến tôi và họ thích những gì mà tôi làm. Điều đó thật tuyệt vời. Ông Mostafa mãn nguyện chia sẻ. Cũng giống như hầu hết các quốc gia khác trên thế giới, bóng đá cũng là môn thể thao vua được người dân Ai Cập yêu thích.